Có một sự thật mà nhiều người đàn ông không hiểu hết, phụ nữ hiếm khi nói thẳng mong muốn được gần gũi của mình. Không phải vì họ không có nhu cầu, mà vì bản chất cảm xúc của họ luôn đi trước thể xác. Với phụ nữ, sự thân mật không bắt đầu trên giường, mà bắt đầu từ ánh mắt, sự quan tâm, cảm giác được thấu hiểu. Khi một người phụ nữ muốn thân mật hơn với bạn, cô ấy thường không nói em muốn. Thay vào đó, cô ấy bật những tín hiệu rất tinh tế. Nếu bạn đủ tinh ý, bạn sẽ nhận ra. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau nhìn sâu vào 7 tín hiệu tinh tế nhất khi một người phụ nữ muốn thân mật hơn với người đàn ông của mình. Và có thể, bạn sẽ nhận ra rằng bấy lâu nay, mình đã hiểu sai rất nhiều điều. Dưới đây là phần mở rộng sâu, liền mạch, đúng tông tâm lý, hôn nhân, tinh tế để bạn đưa vào video. Tín hiệu thứ nhất, cô ấy chủ động tìm sự kết nối cảm xúc. Với phụ nữ, sự thân mật không bắt đầu từ cơ thể, nó bắt đầu từ cảm xúc được chạm đến. Khi một người phụ nữ muốn gần gũi hơn, điều đầu tiên cô ấy tìm kiếm không phải là sự va chạm, mà là sự kết nối. Bạn sẽ thấy cô ấy nói chuyện nhiều hơn, không phải những câu xã giao hời hợt, mà là những điều sâu hơn. Cô ấy kể về một ngày của mình, về những chuyện nhỏ nhặt tưởng như chẳng đáng quan tâm. Cô ấy hỏi bạn đã ăn gì, làm gì, có mệt không? Cô ấy muốn biết cảm xúc của bạn hôm nay ra sao. Những câu hỏi ấy không phải thói quen, đó là cách cô ấy mở cửa trái tim. Phụ nữ khi muốn thân mật thường muốn được lắng nghe trước khi được chạm vào. Họ cần cảm giác được hiểu. Bởi với họ, cơ thể chỉ thực sự mở ra khi tâm hồn cảm thấy an toàn. Nếu cô ấy chủ động nhắn tin trước, chủ động kéo dài cuộc trò chuyện, chủ động chia sẻ những điều riêng tư, đó là dấu hiệu rất rõ rằng cô ấy đang kéo bạn vào thế giới bên trong của mình. Có một điều rất thú vị, khi phụ nữ muốn gần gũi, họ sẽ nhớ những chi tiết nhỏ về bạn. Một câu nói bạn từng nhắc thoáng qua, một món ăn bạn thích, một nỗi lo bạn từng chia sẻ. Và rồi một ngày, cô ấy nhắc lại. Điều đó cho thấy cô ấy không chỉ nghe, mà còn ghi nhớ. Và khi một người phụ nữ bắt đầu quan tâm đến thế giới nội tâm của bạn, nghĩa là cô ấy đang muốn bạn bước vào thế giới của cô ấy. Trong hôn nhân, điều này càng rõ ràng hơn. Nhiều người đàn ông nghĩ rằng phụ nữ lạnh nhạt vì họ không còn nhu cầu. Nhưng thực ra, nhiều khi họ chỉ đang thiếu kết nối cảm xúc. Khi người vợ bắt đầu chủ động ngồi xuống nói chuyện, chủ động tâm sự nhiều hơn, chủ động hỏi han những điều sâu kín, đó không phải là sự làm phiền. Đó là lời mời, hãy ở gần em hơn. Và nếu lúc đó, người đàn ông đáp lại bằng sự lắng nghe thật sự, không điện thoại, không hời hợt, không qua loa, thì sự thân mật sẽ đến một cách tự nhiên, không gượng ép, không áp lực, không cần phải nói ra. Ngược lại, nếu những nỗ lực kết nối ấy bị bỏ qua quá nhiều lần, người phụ nữ sẽ dần im lặng. Và khi họ không còn muốn nói chuyện nữa, không còn muốn chia sẻ nữa, đó mới là lúc đáng lo. Bởi vì với phụ nữ, nói chuyện nhiều hơn chính là cách họ tiến gần hơn. Muốn thân mật hơn không có nghĩa là họ chỉ nghĩ đến khoảnh khắc thể xác. Họ muốn sự hòa hợp toàn diện, nơi hai người hiểu nhau, tin nhau và cảm thấy thuộc về nhau. Đàn ông thông minh không chờ đến khi mọi thứ nguội lạnh mới đi tìm nguyên nhân. Họ nhận ra rằng mỗi cuộc trò chuyện sâu là một nhịp cầu, và mỗi lần lắng nghe chân thành là một bước tiến đến sự gần gũi thật sự. Bởi vì trước khi cơ thể chạm vào cơ thể, phụ nữ cần trái tim được chạm trước đã. Tín hiệu thứ hai, ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể của cô ấy thay đổi rõ rệt khi ở gần bạn. Phụ nữ có thể giấu lời nói, nhưng ánh mắt thì rất khó giấu. Khi một người phụ nữ muốn thân mật hơn, cơ thể cô ấy sẽ nói trước cả khi miệng kịp lên tiếng. Ánh nhìn trở nên dịu hơn, lâu hơn, không còn chỉ là cái nhìn thoáng qua xã giao. Đôi khi, bạn bắt gặp cô ấy nhìn mình rồi vội quay đi. Đôi khi, ánh mắt ấy giữ lại thêm vài giây, như muốn kiểm tra xem bạn có cảm nhận được điều gì không. Ánh mắt của một người phụ nữ có cảm xúc thường mang theo sự chờ đợi, không phải sự đòi hỏi, mà là một câu hỏi thầm lặng, anh có đang ở cùng nhịp với em không? Không chỉ ánh mắt, khoảng cách cơ thể cũng thay đổi. Cô ấy ngồi gần hơn một chút. Khi nói chuyện, cô ấy hơi nghiêng người về phía bạn. Khi cười, vai chạm vai. Những chuyển động rất nhỏ nhưng không hề vô thức. Phụ nữ hiếm khi vô tình với người mình không có cảm xúc. Một chi tiết tinh tế nữa, nhịp thở và giọng nói. Khi muốn gần gũi, giọng cô ấy thường trầm xuống mềm hơn, chậm hơn. Không phải cố tình quyến rũ, mà là vì cảm xúc khiến cơ thể phản ứng tự nhiên. Sự thân mật bắt đầu từ sự rung động nhẹ nhàng như thế. Trong hôn nhân, điều này còn rõ hơn. Có những lúc người vợ không nói ra mong muốn của mình. Nhưng khi cô ấy ngồi sát hơn trên ghế sofa, khi cô ấy tựa đầu vào vai chồng lâu hơn bình thường,
Khi ánh mắt nhìn chồng trước khi đi ngủ sâu hơn và ấm hơn, đó là tín hiệu. Rất nhiều đàn ông bỏ lỡ khoảnh khắc ấy chỉ vì không để ý. Ngược lại, nếu ánh mắt trở nên xa xăm, cơ thể giữ khoảng cách, những va chạm dần ít đi, đó cũng là một dạng tín hiệu. Phụ nữ thường không lạnh lùng đột ngột, họ thay đổi dần qua ngôn ngữ cơ thể trước khi thay đổi bằng lời nói. Điều quan trọng là đừng vội hiểu sai. Sự thân mật chỉ đẹp khi có sự đồng thuận rõ ràng. Tín hiệu là lời mời, không phải sự chắc chắn. Nếu bạn nhận thấy ánh mắt ấy, sự gần gũi ấy, hãy đáp lại bằng sự ấm áp, bằng câu hỏi nhẹ nhàng, bằng sự tôn trọng. Khi phụ nữ cảm thấy an toàn, họ sẽ tiến thêm một bước. Bởi với họ, cơ thể chỉ tiến gần khi trái tim đã sẵn sàng. Và người đàn ông tinh tế là người biết đọc được những điều không nói thành lời, không phải để chiếm hữu, mà để yêu đúng cách. Tín hiệu thứ 3, cô ấy chăm chút bản thân hơn khi ở bên bạn. Phụ nữ không tự nhiên thay đổi, mọi sự thay đổi đều có lý do phía sau. Khi một người phụ nữ muốn thân mật hơn, bạn sẽ thấy cô ấy bắt đầu chú ý nhiều hơn đến cách mình xuất hiện trước bạn. Có thể là mái tóc được chải chuốt kỹ hơn, một mùi hương dịu dàng nhưng khác thường ngày, một bộ quần áo tinh tế hơn, vừa vặn hơn, hoặc đơn giản chỉ là một chút son môi nhẹ mà trước đây cô ấy không để ý. Đừng vội nghĩ đó chỉ là thói quen làm đẹp. Phụ nữ có thể đẹp vì chính họ, nhưng khi họ đặc biệt muốn đẹp trước một người đàn ông, đó là vì người ấy quan trọng. Bản năng của phụ nữ khi có cảm xúc là muốn mình trở nên hấp dẫn trong mắt người mình rung động. Không phải để khoe khoang, không phải để phô trương, mà là để được nhìn thấy, được mong muốn, được trân trọng. Trong hôn nhân, điều này càng đáng chú ý. Có những người vợ bình thường ăn mặc giản dị, không quá cầu kỳ. Nhưng vào một ngày nào đó, cô ấy bất ngờ trang điểm nhẹ, mặc chiếc váy mà bạn từng khen, xịt loại nước hoa bạn thích. Đó không phải ngẫu nhiên, đó là lời nhắn không lời, em muốn anh chú ý đến em. Nhiều người đàn ông mắc một sai lầm rất phổ biến, họ nhìn thấy sự thay đổi ấy nhưng không nói gì. Không một lời khen, không một ánh nhìn đủ lâu, không một câu công nhận, và dần dần, phụ nữ sẽ ngừng cố gắng. Sự chăm chút ngoại hình khi ở bên bạn không chỉ là nhu cầu được hấp dẫn, nó còn là mong muốn được kết nối ở mức sâu hơn. Khi cô ấy cảm thấy mình được nhìn bằng ánh mắt trân trọng, được khen bằng lời chân thành, cảm xúc bên trong sẽ nở ra. Và khi cảm xúc nở ra, sự thân mật đến một cách tự nhiên. Nhưng hãy nhớ, đừng biến điều đó thành áp lực. Đừng đòi hỏi cô ấy phải luôn hoàn hảo. Sự thân mật bền vững không đến từ việc cô ấy phải đẹp hơn mỗi ngày. Nó đến từ cảm giác cô ấy được yêu dù ở bất kỳ trạng thái nào. Điều quan trọng nhất không phải là cô ấy mặc gì, mà là bạn nhìn cô ấy bằng ánh mắt thế nào. Một người đàn ông tinh tế sẽ nhận ra khi phụ nữ bắt đầu muốn đẹp vì mình, đó là lúc trái tim cô ấy đang mở ra. Và nếu được đáp lại bằng sự quan tâm thật sự, mối quan hệ ấy sẽ ấm lên rất nhanh. Bởi với phụ nữ, sự thân mật không bắt đầu từ ham muốn, nó bắt đầu từ cảm giác mình vẫn còn hấp dẫn trong mắt người đàn ông của mình. Dưới đây là phần mở rộng sâu, liền mạch cho. Tín hiệu thứ 4, cô ấy tạo ra những va chạm rất tự nhiên nhưng không hề vô tình. Phụ nữ hiếm khi chạm vào một người đàn ông mà họ không có cảm xúc. Khi một người phụ nữ muốn thân mật hơn, cơ thể cô ấy sẽ tìm cách tiến gần theo cách rất tinh tế. Không ồ ạt, không vội vàng, chỉ là những va chạm nhẹ, thoáng qua, nhưng đủ để bạn cảm nhận được sự khác biệt. Một cái chạm tay khi đang cười, một lần chỉnh lại cổ áo cho bạn, một cái tựa đầu rất khẽ khi ngồi cạnh. Hoặc khi đi cùng nhau, khoảng cách giữa hai người gần hơn bình thường. Những điều ấy tưởng như rất nhỏ, nhưng lại chứa đựng rất nhiều cảm xúc bên trong. Va chạm đối với phụ nữ là một bước tiến quan trọng, bởi để cơ thể tiến gần, trái tim họ phải cảm thấy an toàn trước đã. Khi cô ấy chủ động tạo ra những tiếp xúc như vậy, thực ra cô ấy đang thử nhịp. Cô ấy muốn xem phản ứng của bạn. Bạn có đón nhận không? Bạn có tinh tế không? Bạn có khiến cô ấy cảm thấy được tôn trọng không? Nếu bạn đáp lại bằng sự ấm áp, một cái nắm tay nhẹ nhàng, một ánh nhìn trìu mến, một cử chỉ bảo vệ, cô ấy sẽ cảm thấy được che chở. Và khi cảm giác an toàn được củng cố, sự thân mật sẽ tiến thêm một bước. Nhưng nếu bạn phản ứng quá vội vàng, quá thô ráp hoặc coi đó là điều hiển nhiên, cô ấy sẽ rút lại rất nhanh. Phụ nữ không sợ sự gần gũi, họ chỉ sợ bị hiểu sai. Trong hôn nhân, những va chạm này càng quan trọng hơn. Có những người vợ không nói, em muốn anh gần em hơn. Họ chỉ ngồi sát lại một chút, chỉ đặt tay lên tay chồng lâu hơn vài giây, chỉ ôm lâu hơn trước khi ngủ. Nếu người chồng đủ tinh tế, anh ấy sẽ hiểu đó là lời mời yêu thương.
Sự thân mật đẹp nhất không phải là những điều quá mãnh liệt, mà là những chạm khẽ đủ khiến cả hai cảm thấy được kết nối. Và hãy nhớ một điều rất quan trọng, mọi sự tiến gần đều cần sự đồng thuận rõ ràng từ cả hai phía. Tín hiệu là lời mở cửa, không phải sự chắc chắn tuyệt đối. Sự tôn trọng luôn phải đi trước cảm xúc. Một người đàn ông trưởng thành không chỉ nhận ra khi cô ấy chạm vào mình, anh ta nhận ra vì sao cô ấy chạm vào mình. Bởi đôi khi, đằng sau một cái chạm nhẹ là cả một mong muốn được yêu thương sâu sắc. Tín hiệu thứ 5, cô ấy trở nên nhạy cảm hơn và muốn được bạn quan tâm nhiều hơn. Khi một người phụ nữ muốn thân mật, cảm xúc của cô ấy thường trở nên rõ ràng hơn bình thường. Bạn sẽ thấy cô ấy dễ chạnh lòng hơn một chút, dễ giận dỗi hơn một chút, nhưng cũng dễ mềm lòng hơn rất nhiều. Đừng vội nghĩ đó là sự khó tính. Thực ra, đó là dấu hiệu cô ấy đang đặt cảm xúc của mình vào bạn nhiều hơn. Phụ nữ khi muốn gần gũi thường có xu hướng tìm kiếm sự xác nhận, không phải xác nhận rằng họ hấp dẫn, mà là xác nhận rằng họ được yêu, được quan tâm, được ưu tiên. Một tin nhắn trả lời chậm có thể khiến cô ấy buồn hơn bình thường. Một lời nói vô tâm có thể khiến cô ấy suy nghĩ nhiều hơn bạn tưởng. Vì sao? Vì khi trái tim mở ra, nó trở nên mong manh hơn. Trong giai đoạn cô ấy muốn tiến gần, mọi phản ứng của bạn đều có trọng lượng lớn hơn. Một cái ôm đúng lúc có thể khiến cô ấy tan chảy. Một câu nói dịu dàng có thể khiến cả buổi tối trở nên khác hẳn. Ngược lại, một sự thờ ơ nhỏ cũng có thể khiến cô ấy thu mình lại. Nhiều người đàn ông không hiểu điều này. Họ nghĩ rằng phụ nữ làm quá vấn đề. Nhưng thực ra, khi một người phụ nữ trở nên nhạy cảm với bạn, đó là vì bạn quan trọng với cô ấy. Trong hôn nhân, dấu hiệu này càng dễ thấy. Có những người vợ bỗng dưng hay hỏi, anh có còn yêu em không? Hoặc em có còn hấp dẫn trong mắt anh không? Đó không phải là sự thiếu tự tin đơn thuần. Đó là nhu cầu được kết nối lại. Khi phụ nữ muốn thân mật, họ không chỉ muốn sự gần gũi thể xác, họ muốn được bạn chủ động quan tâm. Muốn được nhìn thấy bằng ánh mắt trân trọng, muốn được nghe một lời khen không gượng ép, muốn được cảm nhận rằng mình vẫn là người phụ nữ đặc biệt trong đời bạn. Nếu bạn tinh tế, bạn sẽ nhận ra phía sau sự giận dỗi nhẹ là mong muốn được dỗ dành. Phía sau câu hỏi anh đang làm gì, đấy là mong muốn được bạn chú ý. Phía sau ánh mắt chờ đợi là khao khát được ôm vào lòng. Nhưng một lần nữa, điều quan trọng là sự tôn trọng và chân thành. Đừng lợi dụng sự nhạy cảm ấy. Đừng khiến cô ấy phải cảm thấy xấu hổ vì cảm xúc của mình. Hãy đáp lại bằng sự ấm áp, bằng hành động cụ thể, bằng sự hiện diện thật sự. Bởi khi một người phụ nữ bắt đầu để bạn chạm vào vùng cảm xúc mong manh của cô ấy, đó là vì cô ấy tin bạn. Và nếu niềm tin ấy được nâng niu, sự thân mật sẽ không còn là điều phải cố gắng. Nó sẽ đến một cách tự nhiên, sâu sắc và bền vững. Tín hiệu thứ 6, cô ấy chủ động tạo ra không gian riêng tư cho hai người. Phụ nữ rất ít khi nói thẳng về mong muốn được gần gũi, nhưng họ lại rất khéo trong việc tạo ra hoàn cảnh. Khi một người phụ nữ muốn thân mật hơn, cô ấy sẽ tìm cách để hai người có thời gian riêng với nhau. Không ồn ào, không phô bày, chỉ là những lời đề nghị rất nhẹ. Hôm nay mình đi đâu đó chỉ có hai đứa nhé, hoặc ở lại thêm chút nữa được không? Thậm chí đôi khi chỉ là việc cô ấy tắt tivi sớm hơn, dọn dẹp nhanh hơn, hay kéo bạn ngồi lại cạnh mình thay vì mỗi người một góc. Không gian riêng tư là điều kiện để cảm xúc phát triển. Phụ nữ hiểu điều đó hơn ai hết. Họ biết rằng giữa những bộn bề, giữa tiếng ồn của cuộc sống, rất khó để hai trái tim thật sự chạm vào nhau. Vì vậy, khi cô ấy chủ động thu hẹp thế giới lại chỉ còn hai người, đó không phải là ngẫu nhiên. Trong hôn nhân, dấu hiệu này đôi khi rất tinh tế. Có thể là việc cô ấy gửi con sang nhà ông bà một buổi tối. Có thể là việc cô ấy nhắc lại một kỷ niệm cũ rồi hỏi, anh còn nhớ không? Có thể là việc cô ấy bước vào phòng sớm hơn, ngồi chờ bạn thay vì ngủ trước như mọi ngày. Những hành động ấy không phải chỉ để ở gần, chúng là lời mời kết nối lại. Một người phụ nữ muốn thân mật không chỉ muốn bạn ở cạnh, cô ấy muốn bạn thật sự hiện diện, không điện thoại, không phân tâm, không hời hợt. Khi cô ấy tạo không gian riêng, cô ấy đang nói bằng hành động, em muốn chúng ta thuộc về nhau trong khoảnh khắc này. Điều quan trọng là cách bạn đáp lại. Nếu bạn nhận ra và bước vào không gian đó với sự dịu dàng, với ánh mắt tập trung, với sự quan tâm thật sự, bạn đang củng cố niềm tin trong cô ấy. Còn nếu bạn bỏ lỡ quá nhiều lần, cô ấy sẽ ngừng tạo ra những cơ hội như thế. Vì phụ nữ không phải không có nhu cầu, họ chỉ không muốn phải cầu xin sự gần gũi. Không gian riêng tư là bước chuyển từ cảm xúc sang sự gắn kết sâu hơn, nhưng nó chỉ thực sự có ý nghĩa khi cả hai cùng sẵn sàng và tôn trọng lẫn nhau.
Sự thân mật đẹp nhất luôn đi kèm sự đồng thuận rõ ràng và cảm giác an toàn tuyệt đối. Một người đàn ông trưởng thành không chờ đợi những lời nói trực tiếp. Anh ta nhận ra lời mời ẩn trong hoàn cảnh. Anh ta hiểu rằng khi một người phụ nữ thu nhỏ thế giới lại chỉ còn hai người, đó là lúc trái tim cô ấy đang mở rộng nhất. Tín hiệu thứ 7, cô ấy bắt đầu nói về chúng ta nhiều hơn là em và anh. Đây là tín hiệu quan trọng nhất và cũng là tín hiệu ít ai để ý. Khi một người phụ nữ chỉ muốn một khoảnh khắc thoáng qua, cô ấy sẽ sống trong hiện tại. Nhưng khi cô ấy muốn thân mật thật sự, thân mật cả cảm xúc lẫn sự gắn bó, cô ấy bắt đầu nói về tương lai. Không cần xa xôi, chỉ là những kế hoạch nhỏ, cuối tuần mình đi đâu đó nhé. Tết này anh định làm gì? Sau này nếu thì sao nhỉ? Khi chữ chúng ta xuất hiện nhiều hơn, đó là lúc cô ấy đang đưa bạn vào thế giới dài lâu của mình. Phụ nữ không tách rời thân mật khỏi sự an toàn. Họ không dễ mở lòng nếu không cảm thấy mình được trân trọng. Khi cô ấy nhắc đến tương lai có bạn trong đó, nghĩa là cô ấy đang kiểm tra một điều rất quan trọng, anh có ở lại không? Với phụ nữ, sự gần gũi thể xác không chỉ là cảm xúc nhất thời, nó gắn liền với niềm tin, với cảm giác được bảo vệ, với sự cam kết, dù là cam kết bằng hành động chứ không chỉ lời nói. Trong hôn nhân, tín hiệu này đôi khi rất rõ. Người vợ nói nhiều hơn về kế hoạch gia đình, về những điều hai người có thể cùng làm, về việc hâm nóng lại tình cảm, về những chuyến đi riêng. Đó không chỉ là mong muốn thay đổi không khí, đó là mong muốn kết nối lại từ sâu bên trong. Khi phụ nữ muốn thân mật, họ muốn cảm thấy mình không đơn độc trong mối quan hệ. Họ muốn được nhìn thấy trong tương lai của bạn, muốn biết rằng sự gần gũi hôm nay không phải điều tạm bợ. Và đây là điều đàn ông cần hiểu, nếu cô ấy bắt đầu ngừng nói về chúng ta, ngừng nhắc đến tương lai chung, ngừng đặt bạn vào những dự định phía trước, đó mới là dấu hiệu đáng lo. Bởi vì khi phụ nữ còn muốn đi cùng bạn, họ sẽ tìm cách kéo bạn vào cuộc đời mình. Còn khi họ im lặng, nghĩa là trong lòng họ đã bắt đầu bước đi một mình. Sự thân mật đẹp nhất không phải là sự bốc đồng. Nó là kết quả của cảm xúc, của an toàn, của tin tưởng và của mong muốn đồng hành. Vì thế, nếu bạn nhận ra những tín hiệu này, đừng chỉ nghĩ đến khoảnh khắc gần gũi. Hãy nghĩ đến cách bạn chăm sóc cảm xúc của cô ấy. Hãy đáp lại bằng sự trưởng thành, bằng sự tôn trọng và bằng tình yêu thật sự. Bởi với phụ nữ, cơ thể có thể rung động trong phút chốc, nhưng chỉ khi trái tim tin tưởng, họ mới thật sự mở lòng. Và người đàn ông hiểu được điều đó mới là người biết yêu đúng cách. Có một sự thật rất đơn giản, nhưng không phải ai cũng hiểu. Phụ nữ không thiếu nhu cầu, họ chỉ thiếu cảm giác được thấu hiểu. Khi một người phụ nữ muốn thân mật, cô ấy không bắt đầu bằng lời đề nghị trực tiếp, cô ấy bắt đầu bằng ánh mắt dịu hơn, bằng những cuộc trò chuyện sâu hơn, bằng sự chăm chút kỹ hơn khi ở cạnh bạn, bằng những va chạm rất khẽ như vô tình, bằng sự nhạy cảm nhiều hơn bình thường, bằng việc chủ động tạo ra không gian riêng, chỉ có hai người, và cuối cùng là bằng việc đặt bạn vào những dự định phía trước. Tất cả những tín hiệu đó không phải để bạn vội vàng tiến tới, cũng không phải để bạn nghĩ rằng mình đang có quyền gì đó, mà là để bạn hiểu rằng cô ấy đang tin bạn. Đằng sau mỗi ánh nhìn lâu hơn một chút là một trái tim đang mở ra, đằng sau mỗi lần giận dỗi nhẹ là mong muốn được dỗ dành, đằng sau mỗi lần ngồi sát lại gần là khát khao được cảm nhận sự ấm áp từ người đàn ông của mình. Nếu bạn hiểu sai, cô ấy sẽ khép lại. Nếu bạn thờ ơ, cô ấy sẽ im lặng. Và khi phụ nữ im lặng quá lâu, họ không còn muốn bật tín hiệu nữa, không còn muốn giải thích nữa, không còn muốn chờ đợi nữa. Sự thân mật đẹp nhất không nằm ở sự vội vàng hay kỹ năng, mà nằm ở cảm giác an toàn khi ở cạnh nhau. Ở việc hai người có thật sự lắng nghe nhau không? Có thật sự đặt điện thoại xuống để nhìn vào mắt nhau không? Có thật sự trân trọng sự hiện diện của nhau không? Bởi trước khi cơ thể chạm vào cơ thể, trái tim phải chạm vào trái tim trước đã. Khi một người phụ nữ còn muốn kết nối, còn muốn nói chuyện, còn muốn được bạn chú ý, đó là khi mối quan hệ vẫn còn ấm. Đừng đợi đến khi mọi thứ nguội lạnh mới hỏi vì sao cô ấy thay đổi. Đừng đợi đến khi cô ấy không còn nhìn bạn bằng ánh mắt ấy nữa mới tiếc nuối. Nếu bạn đang ở trong một mối quan hệ, hãy thử tinh tế hơn một chút, lắng nghe hơn một chút, dịu dàng hơn một chút. Bởi đôi khi điều cô ấy cần không phải điều gì quá lớn, lao, chỉ là một người đàn ông đủ trưởng thành để hiểu rằng sự thân mật thật sự bắt đầu từ sự thấu hiểu. Và khi bạn học được cách đọc những tín hiệu ấy bằng sự tôn trọng và yêu thương, bạn không chỉ giữ được khoảnh khắc gần gũi, bạn giữ được cả trái tim của cô ấy. Nếu bạn thấy những điều này đúng, hãy chia sẻ để nhiều người hiểu hơn về phụ nữ và học cách yêu đúng hơn, bởi yêu không khó, khó là yêu đúng cách và đủ sâu để không đánh mất nhau.